Em đẹp hơn ánh sao. Tấn công tình yêu của Hứa Khải vào Đàm Tùng Vận quá khốc liệt, Tô Càn quá mạnh và có một kịch tính lớn. Em đẹp hơn ánh sao đã được phát sóng hơn 10 tập. Diễn biến cốt truyện có nhiều thăng trầm, do Đàm Tùng Vận thủ vai, cuối cùng cũng phải cố gắng thu hút đầu tư. Hàn Đình, do Hứa Khải thủ vai, đã đến giúp đỡ. Sao Ghi Khần và Kỷ Hàn đột ngột chia tay, điều này khiến Kỷ Hàn khó chấp nhận. Việc biên kịch viết như vậy đã giải quyết được vấn đề đầu tư nhưng lại đánh mất tình yêu của mình. Cách này thực sự cho thấy Sao Ghi Khần quá yêu Kỷ Hàn vì anh không thể cho cô thứ cô muốn, tỏ ra rất bực bội và chủ động chia tay. Tất nhiên, điều này cũng giúp Hàn Đình có thêm cơ hội để thể hiện với Kỷ Hàn. Anh ấy không chỉ trả khoản đầu tư đầu tiên là 6 triệu mà còn có thêm thời gian và việc tiếp xúc với Kỷ Hàn cũng có thể giúp cô ấy quan tâm nhiều hơn. Kỷ Hàn mua một chiếc máy in 3D dưới danh nghĩa Hàn Đình. Điều này khiến Hàn Đình không mấy vui vẻ, nhưng chắc chắn rằng Kỷ Hàn sẵn sàng có một mối quan hệ không rõ ràng với Hàn Đình. Tuy đây là một điều không tốt, nhưng nó mang lại cho Hàn Đình tín hiệu là anh ấy có thể hành động thân mật hơn với Kỷ Hàn. Nụ hôn tường gần như đã thành công. Hàn Đình muốn hỏi Kỷ Hàn tại sao lại đứng tên mình mua máy in 3D. Kỷ Hàn biết mình sai và tỏ ra rụt rè không biết phải làm gì. Đối mặt với nó, Hàn Đình chắc chắn là nhân vật độc đoán. Cha mẹ anh mất sớm và anh làm việc chăm chỉ ở nước ngoài khi còn trẻ. Anh trở về Trung Quốc để kế thừa công việc kinh doanh của tổ tiên và tổ chức một cuộc chiến, thừa kế với anh họ của mình, một người bạn cùng lớp mà anh phải lòng. Tuy nhiên, Kỷ Hàn đã có bạn trai, mọi tình yêu tốt đẹp đều đầy dẫy những khúc mắc và hạnh phúc cuối cùng có thể không đến một cách dễ dàng. Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai là một người đàn ông lạnh lùng, đẹp trai và có vẻ ngoài quyến rũ. Anh ta trông rất trẻ nhưng thực tế lại có siêu năng lực trong việc hoạch định chiến lược và lật đổ thế giới. Người đàn ông này cũng rất thích nấu nướng. Kỷ Hành chỉ có thể tự chăm sóc bản thân nếu bị một người đàn ông như vậy bỏ qua, bởi vì Kỷ Hành không chỉ đối mặt với khó khăn khi khởi nghiệp mà còn phải cẩn thận khi yêu. Trên thực tế, Kỷ Hàn chỉ vạch trần mối quan hệ bạn cùng lớp của mình với Hàn Đình để hoàn thành nhiệm vụ công việc. Điều mà Hàn Đình đang tìm kiếm là Kỷ Hàn lợi dụng mối quan hệ không đúng mực với anh ta để khiến anh ta có chút phấn khích, như thể anh ta có Kỷ Hành ngầm tán thành hoặc gợi ý thông tin có thể truyền đạt, cho nên vở kịch lớn này đã được dàn dựng. Bởi vì Kỷ Hành đã làm sai điều gì, nàng chỉ có thể bị trừng phạt, không có bất kỳ phản kháng nào. Có vẻ như Hàn Đình lúc này muốn hôn cô và có quan hệ không phù hợp, thực chất nhưng cô đã bao dung. Nhưng Hàn Đình sẽ không lợi dụng người khác, hắn tựa hồ chỉ là đang thử xem Kỷ Hành có thực sự thích hắn hay không. Kỷ Hàn bất lực, cô vui mừng khi nhận được sự đầu tư của anh Han, nhưng dường như cô vẫn chưa yêu anh Han, bởi vì Sao Ghi Khần hiền lành, tình cảm, ân cần và ấm áp hơn anh Han, trong khi anh Han tỏ ra rất lạnh lùng, thậm chí hung hãn. Tất nhiên, có lúc anh cũng hiền lành nhưng lúc này Kỷ Hàn lại say khướt. Hàn Đình đang thử Kỷ Hàn, và anh ấy cũng đang thử Kỷ Hàn, hy vọng nhìn thấy tình yêu của anh dành cho anh trong mắt Kỷ Hàn, nhưng anh ấy có thể đã thất vọng vì Kỷ Hàn vẫn chưa hoàn toàn quên được bạn trai cũ Sao Ghi Khần. Đối mặt với sự tấn công mạnh mẽ như vậy của Hàn tiên sinh, Kỷ Hành có lẽ đã hơi tê liệt, bởi vì cô có thể không ngờ rằng một người đàn ông đẹp trai ưu tú như vậy lại có cơ hội tiếp xúc gần gũi với cô. Kỷ Hành không phải mỹ nữ, nhưng nàng cũng thích mỹ nam, điểm này không thể nghi ngờ. Dưới sự tấn công dữ dội, Hàn Đình đã nói cho Kỷ Hàn biết sự thật. Chuyện tình cảm không quan trọng với anh nhưng nó không tốt cho Kỷ Hàn. Nếu đi đường tắt, bạn sẽ phải trả giá. Đừng đi đường tắt, những gì anh Han nói là đúng, Kỷ Hàn nhất định sẽ ghi nhớ. Có quá nhiều điều kỳ lạ đã xảy ra với anh khi bắt đầu kinh doanh, nhưng mục đích của Kỷ Hàn là đúng, nhưng động cơ của anh lại không trong sạch. Hàn tiên sinh sẽ không vì chuyện này mà coi thường Kỷ Hành, bởi vì hắn biết rõ thực lực của Kỷ Hành, nhưng hắn chỉ là vội vàng đi đường tắt mà thôi.
Có cảm giác như Hàn tiên sinh là cố vấn cuộc đời của Kỷ Hành, có lẽ ông ấy đã đi qua nhiều con đường hơn Kỷ Hành và đã gặp rất nhiều người, nhiều chuyện. Phần kết luận, Sao Hy Khẩn tự nguyện rút lui khỏi thế giới của Kỷ Hàn và anh Han sẽ bước vào thế giới nội tâm của Kỷ Hàn với tư cách là diễn viên chính. Mối tình ngang tài ngang sức này sẽ được dàn dựng hoành tráng. Điều Hàn Đình thích không phải là vẻ ngoài của Kỷ Hàn mà là sự thông minh và dễ thương của cô ấy, hơn nữa lại thích sự kiên cường và tinh thần tích cực của cô ấy. Kỷ Hành mà Hàn tiên sinh thích trước kia vẫn không hề thay đổi, đây là may mắn và hy vọng lớn nhất của anh. Anh Han bắt đầu âm thầm theo đuổi Kỷ Hàn, hỗ trợ Kỷ Hàn trong công việc, nhưng cũng sửa chữa những sai lầm của Kỷ Hàn, chăm sóc anh rất chu đáo trong cuộc sống, thậm chí còn nấu những món ăn ngon cho Kỷ Hàn. Anh ấy đơn giản là một ông chủ hoàn hảo. Anh ấy có vẻ ngoài khó gần và quá nghiêm khắc, nhưng thực chất anh ấy là một người tinh tế và dịu dàng. Hàn Đình là một ông chủ bề ngoài lạnh lùng và ấm áp. Cuộc gặp lại của Kỷ Hàn với Hàn Đình hoàn toàn là vấn đề của số phận và định mệnh. Hàn Đình còn có Tăng Địch, người thèm muốn tình cảm của anh. Cô là con bọ thử thách tình cảm của anh Han dành cho Kỷ Hàn. Người ở bên cạnh Kỷ Hàn đã rời xa cô khi Kỷ Hàn yêu Hàn Đình. Đó cũng là phần tiếp theo của bộ phim này. Chìa khóa để đi xuống là sự khao khát và mong đợi vô tận. Hàn Đình, người đối xử dịu dàng với Kỷ Hàn, đầy quyến rũ và có khiếu kiện cáo mạnh mẽ. Hóa ra một ông chủ quyến rũ như vậy lại rất được khán giả yêu thích.